Tôi là một bơ lang ẩm thực, bình thường thích ra ngoài tìm đồ ăn ngon. Hôm nay khi bắt đầu livestream tôi vô tình phát hiện nấm gà. Nấu xong nếm thử thấy hương vị cực kỳ ngon. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Những người xem livestream chảy nước miếng thèm thuồng khi thấy tôi ăn đều bình luận hỏi xin tôi vị trí, nói họ cũng sẽ đến. Lúc này, đột nhiên có một cư dân mạng để lại lời nhắn. Đây là nấm ma, người ăn sẽ chết trong vòng 3 ngày. Phòng livestream ban đầu sôi động bởi vì một câu nói của cư dân mạng tên Khôn Khôn này đột nhiên trở nên đặc biệt yên tĩnh. Trái tim tôi vừa đập thình thịch, nghi ngờ mình có thật sự nhận nhầm nấm độc không. Tôi vô thức nhìn về phía 3 người bạn vừa ăn xong nấm, đang đóng gói, thu dọn dụng cụ. Nếu thật sự ăn nhầm, không phải cả 4 chúng ta đều phải chết sao? Lúc này có một cư dân mạng bình luận: thật nực cười, đừng làm người ta sợ nữa. Tôi lớn lên ở Vân Nam đã ăn vô số loại nấm độc, mấy lần vào bệnh viện, chưa bao giờ nghe nói cái gì mà nấm độc chết người. Hơn nữa thứ vừa rồi mà chú Líp ăn là nấm gà mà. Những người khác cũng đồng ý. Đúng vậy, không phải là đến để làm tăng nhiệt độ của phòng Líp lên đấy chứ. Tôi cũng chưa bao giờ nghe nói về loại nấm độc chết người nào. Trên mạng thậm chí không tìm thấy hình ảnh. Chắc là hắn bịa ra thôi. Tôi thấy không sao, liền thở phào nhẹ nhõm. Tôi đã nói là tôi đã ăn rất nhiều lần nấm gà này, làm sao có thể nhận sai được. Ai ngờ Khôn Khôn, người này lại bình luận: bạn chưa từng nghe qua là điều bình thường, bởi vì nấm ma này chỉ có các hồn ma mới có thể tìm thấy. Anh ta vừa nói xong, trong phòng livestream mọi người đều cười ha ha. Đúng là khiến người ta cười chết mà. Không phải anh định nói chủ Líp là hồn ma đấy chứ? Trời ơi, nói như vậy thì chúng ta đang xem hồn ma Lapsiter Dâm ư. Thiết lập này thật thú vị. Xem ra cư dân mạng tên Khôn Khôn này cũng là do chủ Líp thiết lập ra toàn bộ câu chuyện này ư. Ngay cả tôi cũng không nhịn được cười với những ý kiến bác bỏ của cư dân mạng. Để tôi giải thích trước, tôi không có liên quan gì đến cư dân mạng tên Khôn Khôn này. Đồng chí Khôn Khôn này, tôi thật sự là người nha, đảm bảo là hàng zin nhá. Hơn nữa, hồn ma xuất hiện ở ban ngày chắc chắn là không thể ra phơi nắng được đúng chứ. Những người khác trong phòng livestream cười càng vui hơn. Anh ấy lại bắt đầu bình luận trả lời tôi: bạn chắc chắn bạn là người đầu tiên thấy loại nấm ma này không? Nụ cười trên mặt tôi trở nên cứng đờ. Cư dân mạng đột nhiên cũng nhớ ra điều gì đó, đột nhiên thay đổi giọng điệu. Tôi nhớ là người đầu tiên thấy nấm gà đó là bạn có tóc màu trắng của chủ Líp. Anh ấy hình như là tên gì mà Lục Điều Lựu hay sao? Chẳng lẽ anh ấy là hồn ma? Bạn đừng nói. Khi mà chủ Líp giới thiệu bạn tóc trắng này, tôi thấy anh ấy có chút nhợt nhạt, giống như người chết chẳng đến phát sợ vậy. Anh ấy không phải là hồn ma thật chứ? Tôi vô thức nhìn về phía Lục Điều Lựu đang ngồi rửa bát bên bờ suối. Anh ấy ở cạnh ký túc xá tôi, có lẽ bởi vì là phú nhị đại, da luôn trắng hơn con gái. Lần này, ban đầu tôi định đưa 3 người bạn cùng phòng đi cùng để livestream. Hai trong số đó có việc tạm thời không đến được. Lục Điều Lựu thấy Lapsiter Dâm ít nói người, cái gì cũng phải đi theo cho náo nhiệt. Còn nói khuôn mặt đẹp trai của anh chắc chắn sẽ mang lại cho tôi lượng truy cập lớn. Nói ra, quả thật trạng thái của Lục Điều Lựu có chút không đúng. Tính tình của anh ấy luôn tương đối cởi mở. Nhưng từ khi bắt đầu livestream đến bây giờ đã 2 tiếng chưa rồi, nói một câu nào. Tôi đang nghĩ đến việc qua đó kiểm tra anh ấy. Phòng livestream lại có người bình luận: này, mọi người đừng để bị lừa thế chứ. Cái tên Khôn Khôn nói năng vô căn cứ để tạo chú ý cho người khác thôi. Nói về những người ở đây, ai không thấy chủ Líp họ ăn là nấm gà chứ? Cư dân mạng vừa nói xong, Khôn Khôn trả lời anh ta: muốn biết có phải là nấm ma thật hay không rất đơn giản. Đào ra xem bên dưới có tấm quan tài hay xương người không. Nấm ma chỉ sinh sản ở nơi có âm khí thôi. Nơi âm khí càng mạnh, nấm ma phát triển càng nhanh. Tôi không muốn bị Khôn Khôn này dắt mũi, nhưng những cư dân mạng trong phòng livestream của tôi cũng đều muốn tôi đi đào ra xem, muốn cho Khôn Khôn bị tự vào mặt mình. Tôi bị thuyết phục. Tôi vừa mới đứng dậy và đi qua đó đào, Khôn Khôn lại bình luận: chủ Líp, khi cô đào đừng có làm khinh động tới người khác. Nếu như hồn ma phát hiện mình bị nghi ngờ, rất có thể làm ra những việc không thể kiểm soát, nhanh sẽ bị rớt chớt đó. Tôi giả vờ đứng dậy, đi về phía nơi tìm thấy nấm gà. Căn bản nấm gà ở đây đều bị chúng tôi hái hết rồi. Chưa đầy 2 tiếng lại mọc ra một khóm lớn. Nấm bình thường làm sao có thể phát triển nhanh như vậy? Tôi lập tức nghĩ đến lời Khôn Khôn nói nơi âm khí càng mạnh, nấm ma phát triển càng nhanh. Tim tôi đập nhanh hơn và không kiểm soát được. Người xem phòng clip của tôi cũng phát hiện ra bất thường. Nấm gà này đã dùng hormone à? Sao lại mọc nhanh như vậy? Đúng là rất quỷ dị. Có thể mọi người không biết, nấm gà rất đặc biệt. Một khi bị con người phát hiện thì sẽ không bao giờ mọc lại nữa. Cái này, em là đúng thật không phải là nấm gà. Ia, đừng dọa người mà. Lẽ nào đây thực sự là nấm mà sao? Chủ clip, bạn mau đào xem nào. Tôi cũng rất muốn lập tức xác minh thật giả. Nhặt một viên đá lên chắc chắn Lục Điều Lựu không chú ý tới tôi. Tôi lập tức bắt đầu đào. Tôi căng thẳng tới nỗi không thể đào. Căn bản là không dám nghĩ nếu thật sự đào ra. Tư, cô đang làm gì vậy? Có tiếng nói rất gần ở phía sau tôi. Tôi sợ đến mức suýt vứt cả điện thoại đi. Quay đầu nhìn lại thấy Kha Bắc đeo kính. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Suýt nữa tưởng rằng bị Lục Điều Lựu phát hiện. Tôi muốn giải thích chuyện phòng livestream.
Không biết sao, thông qua ống kính tôi tìm thấy nhãn cầu của Kha Bắc. Từ này đến bây giờ dường như không di chuyển. Cứ thế nhìn chằm chằm vào tôi, giống như sợ tôi phát hiện ra điều gì đó. Tôi giả vờ nói, đối với nấm gà này có chút tò mò. Cậu không thấy nấm gà này phát triển quá nhanh sao? Vừa bị chúng ta hái xong, bây giờ lại phát triển thêm một khóm lớn nữa. Tôi nghi ngờ, đất ở chỗ này là loại đất thần kỳ trong tiểu thuyết, có thể làm cho thực vật phát triển nhanh chóng. Chỉ muốn đào chút đất thử trồng một chút livestream cho mọi người xem hiệu quả. Kha Bắc vẫn nhìn chằm chằm vào mắt tôi cố gắng làm chậm nhịp thở để không căng thẳng. Anh ấy dường như không phát hiện ra sự bất thường của tôi. Nhìn vào khóm nấm gà đó và nói, từ từ. Cậu bị ngốc à, tiểu thuyết mà cũng tin. Cậu không biết đấy thôi. Loại nấm gà này có chút đặc biệt, chỉ cần chúng trưởng thành. Bình thường chỉ cần 2 đến 3 tiếng là chúng có thể mọc lại. Không tin cậu có thể tra thử xem. Tôi lập tức lấy điện thoại khác ra tra một chút. Phát hiện đúng là như vậy. Kha Bắc cười và kéo tôi đi. Xem ra trời sắp mưa rồi, chỉ có cậu lười biếng, mau chóng quay lại để thu đồ lên xe thôi. Chúng ta cần tìm nơi có địa hình cao một chút để dựng và cắm trại. Tôi đành phải quay về giúp chuyển đồ. Dẫu sao thì nơi đây địa hình cũng có chút đúng là không thích hợp để cắm trại. Đợi mọi thứ đều được thu dọn hết lên xe, tôi mới ngồi xuống chuẩn bị xem bình luận livestream. Đột nhiên Lục Điều Lựu vào ngồi cạnh tôi, nhớ tới chuyện nấm ma. Người tôi vô thức cứng lại một chút. Tôi lén nhìn Lục Điều Lựu. Đúng lúc anh ấy cũng từ từ quay đầu, mặt không biểu cảm nhìn tôi. Sau đó lại nhìn về phía trước, chỉ để lại cho tôi một khuôn mặt lạnh lùng. Cuối cùng tôi cũng nhận ra một điều, Lục Điều Lựu không có gì bất thường, mà là anh ấy biết tôi đang livestream, luôn giả vờ lạnh lùng vô cảm. Tôi đúng là cạn lời, nói một cách đơn giản. Tôi thấy thị lực của cậu thật tốt. Nấm gà đó bị che khuất vậy mà cậu lại có thể nhìn thấy. Lục Điều Lựu nhớ lại điều gì đó, ho khan trả lời tôi. Hai mắt của tôi làm sao có thể so sánh với Kha Bắc 4 mắt chứ? Là cậu ấy nói cho tôi đấy. Tôi hốt hoảng thở dài. Còn muốn nói gì nữa? Thấy bạn cùng phòng tôi Sở Sở và Kha Bắc đang mở cửa xe phía trước. Sở Sở vừa định khởi động xe, tôi đột nhiên mở cửa xe ra, nhanh chóng bước xuống. Tôi đi vệ sinh một chút. Chờ tôi một chút, sẽ quay lại nhanh thôi. Tôi không cho họ cơ hội phản ứng. Đi một vòng, tôi lại quay lại chỗ hái nấm gà, không ngừng đào bới. Chưa đầy 1 phút, tôi đào được một vật cứng. Khuôn mặt thay đổi ngay lập tức. Thật sự là quan tài. Hôm nay tôi và bạn học livestream đồ ăn ngoài trời, vô tình tìm thấy một loại nấm vô cùng ngon. Sau khi ăn xong, bạn học của tôi đều trở nên bất ổn, dường như họ không còn là người nữa. Không ngờ bên dưới khóm nấm đó lại có tấm quan tài thật. Tôi vô thức muốn chạy, vừa quay đầu lại nhìn thấy Kha Bắc đứng cách đó 10 mét. Anh ấy dùng ánh mắt đờ đẫn nhìn tôi, tim tôi như bị đông cứng. Kha Bắc mới là hồn mà đó. Nếu Khôn Khôn nói là sự thật, vậy thì anh ấy phải thấy tôi đã phát hiện bất thường. Có phải sẽ đột nhiên đại khai sát giới không? Lúc này tôi nhất định không thể bị anh ta. Tôi đã biết được bí mật của anh ấy. Tôi nhìn khuôn mặt vô cảm của Kha Bắc, đột nhiên nảy ra một ý. Đầu tiên tôi phải hét lên một cách sợ hãi, sau đó chạy về phía Kha Bắc. Kha Bắc ca, cứu tôi với. Chất người rồi. Tôi vừa định đào một cái hố bên cạnh để đi vệ sinh, kết quả nhìn thấy một gỗ quan tài. Có ai đó đang rớt người chôn xác ở đây không? Kha Bắc vẫn luôn nhìn thẳng vào tôi. Tôi gần như đã thể hiện kỹ năng diễn xuất tuyệt vời nhất của mình. Hoảng sợ hỏi anh ấy, thám tử, sao anh không nói gì? Lẽ nào nghĩ tôi đang lừa cậu? Không tin thì cậu tự đi qua đó mà nhìn. Có chuyện thật rồi. Kha Bắc vẫn không có động tính. Phía sau đôi mắt của anh ấy là ánh mắt chớp người nhìn chằm chằm vào tôi, không bỏ qua bất kỳ biểu cảm nào trên khuôn mặt tôi. Ngay khi tôi bị nhìn chằm chằm như vậy, mồ hôi trán bắt đầu chảy ra. Kha Bắc nhìn tôi bằng ánh mắt sát khí, lộ ra nụ cười quỷ dị. Từ từ, cô đành diễn nữa. Tôi đã biết hết rồi. Tim tôi đập thình thịch. Kha Bắc biết tôi phát hiện ra sự bất thường rồi. Anh ấy có rớt người diệt khẩu không? Cậu đang nói gì vậy? Tôi không hiểu. Nói xong, tôi muốn chạy ngay. Lúc này tiếng còi chói tai vang lên. Từ từ, Kha Bắc, hai người làm gì ở đây vậy? Lâu như vậy rồi không có động tĩnh gì, còn muốn chúng tớ đến đón hai người nữa. Khoảnh khắc nhìn thấy Sở Sở lái xe đến đón tôi đã muốn hét lên gọi cô ấy một tiếng mẹ rồi. Đợi xe dừng lại, tôi vội vàng tiếp tục diễn kịch. Mẹ, à không, Sở Sở, có chuyện lớn rồi. Kéo họ đến chỗ tôi vừa đào lúc nãy. Sở Sở và Lục Điều Lựu khi nhìn thấy phía bên dưới của nấm gà là quan tài, không biết nghĩ gì, lúc đó lại phát ra tiếng buồn nôn. Ôi, trời ơi! Vừa nãy chúng ta ăn là nấm gà mọc lên từ người chết sao? Tôi rất lo lắng. Đây là vấn đề ư? Vấn đề là, đó là nấm ma, ăn xong 3 ngày sau sẽ chết chắc. Quan trọng hơn là, Kha Bắc là hồn ma đang thoải mái. Nhưng tôi không dám trực tiếp chỉ ra, ai biết được Kha Bắc khi nào phát điên. Có thể rớt ba chúng tôi không nữa. Cái này nhìn giống như rớt người phi tang vậy. Chúng ta mau báo cho FBI đi. Tôi nói rồi, liền lén quan sát vẻ mặt của Kha Bắc. Phát hiện ra anh ấy không chút hoảng sợ, coi như một trò đùa vậy. Có vẻ như tôi làm cũng chắc chắn sẽ chớt.
Trong lòng tôi càng thêm bất an, nhanh chóng lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Lúc này mới phát hiện điện thoại không biết tại sao hoàn toàn không có tín hiệu. Ngay cả phòng livestream cũng không biết khi nào nó đã tự tắt rồi. Tôi hoảng loạn tới nỗi vội hỏi Sở Sở, làm sao bây giờ? Không có tín hiệu, chúng ta chết chắc rồi. Đúng rồi, điện thoại có thể gửi vị trí khẩn cấp để phát tín hiệu cầu cứu. Tôi lo lắng vội mở Sashi để được giúp đỡ khẩn cấp. Trong lúc đó căn bản không dám nhìn Kha Bắc. Tôi biết, chắc rằng anh ấy đang nhìn tôi như chú hề. Lục Điều Lựu không chịu nổi, khóe miệng giật giật, đến bên tai khuyên tôi. Từ từ, diễn có chút lố quá đấy. Thu lại một chút đi, đợi lát nữa mọi người ở phòng chat rời đi. Nhưng mà, đạo cụ này của cậu có chút giống thật đó. Tôi kinh ngạc nhìn về phía Lục Điều Lựu. Anh ấy lại nghĩ rằng gỗ quan tài này là đạo cụ của tôi. Hiện nay rất nhiều người tự xưng 100% livestream ngoài thực ra hầu hết đều là diễn. Tôi cau mày khuôn mặt nghiêm túc nói, Lục Điều Lựu cái đầu ngốc nhà cậu. Bây giờ không phải là lúc nói đùa. Đây không phải là đạo cụ của tớ. Từ từ, bình tĩnh đi. Cậu không nghĩ xem là ai đã rước người phi tang, còn tặng cả dịch vụ tặng quan tài nữa. Cho dù không phải đạo cụ, vậy chỉ có thể do chúng ta đen thôi. Vừa rồi chỉ là ăn nấm mọc trên một ngôi mộ thôi mà. Tôi chưa kịp nói gì, Kha Bắc liền hung hăng nắm lấy vai tôi, tức giận chất vấn tôi. Từ từ, đừng nói với tôi là lén lút tới đây để đào hố. Trùng hợp tới đây lại đào ra thứ xui xẻo này. Bình thường người ta muốn đi vệ sinh, không thể nào đi tới chỗ mọc nấm gà để đào lỗ đâu chứ nhỉ. Cậu hãy thành thực đi, đây có phải là đạo cụ thật hay không? Nhìn thấy Kha Bắc tức giận, ngược lại tôi có chút bất ngờ. Tại sao anh ấy lại hỏi như vậy? Tôi cảm thấy rất khó chịu, chỉ muốn trực tiếp thoát khỏi tay của Kha Bắc, để hồn ma như anh ấy đừng diễn nữa. Nhưng lúc này có âm thanh quỷ dị truyền đến. Từ từ, cái hố này là cậu đào đúng không? Không biết có phải là ảo giác không? Tôi dường như nhìn thấy trong mắt Sở Sở có một ánh mắt đỏ ngầu. Ngay cả hơi thở và toàn thân của cô ấy cũng có cảm giác tác ra. Tôi chưa bao giờ thấy trạng thái này của Sở Sở, nhìn còn giống hồn ma hơn cả Kha Bắc. Tôi nói về vấn đề khác và lúng túng gãi đầu, cố gắng mỉm cười và giải thích cho họ. Đây không phải là phân bón tự nhiên à? Không thể lãng phí sao? Nói không chừng sẽ làm cho nấm phát triển tốt hơn thì sao? Lời vẫn chưa nói xong, chỉ thấy Lục Điều Lựu và Kha Bắc đang nôn khan. Chúng tôi rõ ràng đã ăn rất nhiều nấm gà, nhưng điều kỳ lạ là Kha Bắc và Lục Điều Lựu đã nôn nửa tới nước chua ở cổ họng cũng không thể nôn ra được. Chỉ là nôn khan dữ dội. Tôi quay sang nhìn Sở Sở. Bây giờ toàn thân cô ấy không chút động đậy. Chuyện gì vậy? Tại sao trông mỗi người họ đều giống hồn ma vậy, nhưng lại không giống hồn ma cho lắm? Tôi như thể đang rơi vào hỗn loạn, không thể đoán được đâu là thật đâu là giả. Lúc này tôi chỉ muốn rời khỏi đây. Sát Sở, chúng ta về trường đi. Bên này không có tín hiệu, gặp phải chuyện này tôi cũng không có tâm trạng livestream nữa. May mà họ không phản đối. Tôi ngồi trong xe, luôn lén quan sát Kha Bắc và Sở Sở ở ghế đầu. Tôi đang chuyên tâm nhìn, một làn gió lạnh thổi vào tai. Ngay sau đó là tiếng nói của Lục Điều Lựu vang lên. Từ từ, cậu nhìn gì vậy? Thổi vào tai tôi thêm lần nữa. Tôi bịt miệng cậu lại đó. Lục Điều Lựu lại còn nháy mắt với tôi. Cậu muốn bịt bằng cái gì? Dùng đôi môi căng mọng của cậu để bịt hả? Tôi nghe xong câu đó của anh ta tí thì nôn, nhưng không thể nói. Bị Lục Điều Lựu trêu, cảm giác buồn chán nặng nề trong lòng tôi đã vơi đi được phần nào. Tôi nhìn Lục Điều Lựu. Trước mắt tôi thấy anh ấy không phải là hồn ma đó. Bây giờ tôi cần tìm ai đó để nói chuyện, làm rõ những suy tư kia. Tôi nhìn Lục Điều Lựu, không nhịn được hỏi nhỏ anh ấy. Cậu nghĩ Kha Bắc và Sở Sở trông ai bất thường nhất? Lục Điều Lựu dùng ánh mắt quái dị nhìn tôi một cái. Anh ấy bối rối một lúc, nghiêm túc nói. Từ từ, tôi thấy cậu mới là người không bình thường nhất đấy.